Cho đến nay, bạn đã thấy một kiến trúc RNN trong đó số lượng đầu vào TX bằng với số lượng đầu ra T. Hóa ra là đối với các ứng dụng khác, TX và T có thể không phải lúc nào cũng giống nhau. Và trong video này, bạn sẽ thấy một họ kiến trúc RNN phong phú hơn nhiều. Bạn có thể nhớ lại slide này từ video đầu tiên của tuần này, nơi đầu vào X và đầu ra Y có thể thuộc nhiều loại khác nhau. Và không phải lúc nào TX cũng phải bằng T. Đặc biệt, trong ví dụ này, TX có thể có độ dài một hoặc thậm chí là một tập hợp rỗng. Và sau đó trong một ví dụ như phân loại mức độ yêu thích phim, đầu ra Y có thể chỉ là một số nguyên từ 1 đến 5, trong khi đầu vào là một chuỗi. Và trong nhận dạng thực thể tên, trong ví dụ chúng ta đang sử dụng, độ dài đầu vào và độ dài đầu ra giống hệt nhau, nhưng cũng có một số vấn đề trong đó độ dài đầu vào và độ dài đầu ra có thể khác nhau. Cả hai đều là chuỗi nhưng có độ dài khác nhau, chẳng hạn như dịch máy, trong đó một câu tiếng Pháp và một câu tiếng Anh có thể cần số lượng từ khác nhau để diễn đạt cùng một ý. Vì vậy, hóa ra là chúng ta có thể sửa đổi kiến trúc RNN cơ bản để giải quyết tất cả các vấn đề này. Và bài thuyết trình trong video này được lấy cảm hứng từ một bài đăng trên blog của Andres Capozzi có tiêu đề hiệu quả phi thường của mạng neuron tái phát. Hãy cùng xem qua một vài ví dụ. Ví dụ bạn đã thấy cho đến nay đã sử dụng TX bằng T. Trong đó chúng ta có một chuỗi đầu vào X1, X2, lên đến XTX. Và chúng ta có một mạng neuron tái phát hoạt động như sau. Trong đó chúng ta sẽ nhập X1 để tính Y mũ 1, Y mũ 2, vân vân, lên đến Y mũ T. Như sau. Và trong các sơ đồ trước đó, tôi đã vẽ một loạt các vòng tròn ở đây để biểu thị các neuron, nhưng tôi sẽ bỏ qua các vòng tròn nhỏ đó trong hầu hết video này, chỉ để làm cho ký hiệu đơn giản hơn. Vì vậy, đây là những gì bạn có thể gọi là kiến trúc nhiều đến nhiều, vì chuỗi đầu vào có nhiều đầu vào như một chuỗi, và chuỗi đầu ra cũng có nhiều đầu ra. Bây giờ chúng ta hãy xem một ví dụ khác. Giả sử bạn muốn giải quyết vấn đề phân loại mức độ yêu thích. Ở đây X có thể là một đoạn văn bản chẳng hạn như một bài đánh giá phim nói rằng không có gì đáng thích trong bộ phim này. Vì vậy, X sẽ là một chuỗi và Y có thể là một số từ 1 đến 5 hoặc có thể là 0 hoặc 1. Đây là một đánh giá tích cực hay một đánh giá tiêu cực hoặc nó có thể là một số từ 1 đến 5. Đây là một đánh giá 1 sao, 2 sao, 3, 4 hay 5 sao bạn nghĩ. Vì vậy, trong trường hợp này, chúng ta có thể đơn giản hóa kiến trúc mạng neuron như sau. Chúng ta có thể có một đầu vào X1. Vì vậy, nhập các từ một lần. Vì vậy, nếu văn bản đầu vào là, bạn biết đấy, không có gì đáng thích trong bộ phim này. Vì vậy, không có gì đáng thích trong bộ phim này sẽ là đầu vào. Và sau đó, thay vì phải sử dụng đầu ra ở mỗi bước thời gian, chúng ta có thể chỉ cần RNN đọc toàn bộ câu, và để nó xuất ra Y ở bước thời gian cuối cùng khi nó đã nhập toàn bộ câu. Vì vậy, mạng neuron này sẽ là một kiến trúc nhiều đến một, bởi vì nó có nhiều đầu vào, nó nhập nhiều từ và nó chỉ xuất ra một số. Để hoàn thiện, cũng có một kiến trúc 1 đến 1, vì vậy kiến trúc này có lẽ không quá. Vì vậy, kiến trúc này có lẽ ít thú vị hơn. Nó giống như một mạng neuron tiêu chuẩn. Chúng ta có một số đầu vào X và chỉ có một số đầu ra Y. Và đây sẽ là loại mạng neuron mà chúng ta đã đề cập trong 2 khóa học đầu tiên trong chuỗi này. Bây giờ, ngoài nhiều đến một, bạn cũng có thể có kiến trúc 1 đến nhiều. Vì vậy, một ví dụ về kiến trúc mạng neuron 1 đến nhiều sẽ là tạo nhạc. Và trên thực tế, bạn sẽ tự mình triển khai điều này trong một trong các bài tập lập trình cho khóa học này. Trong đó bạn sẽ có một mạng neuron xuất ra một tập hợp các nút tương ứng với một đoạn nhạc. Và đầu vào X có thể chỉ là một số nguyên cho bạn biết thể loại nhạc bạn muốn, hoặc nốt nhạc đầu tiên bạn muốn. Và nếu bạn không muốn nhập bất cứ điều gì X có thể là đầu vào null, hoặc luôn có thể là vector gồm các số 0.
Đối với điều đó, kiến trúc mạng Neuron sẽ là bạn nhập x và sau đó để LNN của bạn xuất ra giá trị đầu tiên và sau đó có cái đó. Không có thêm đầu vào, xuất ra giá trị thứ hai, và sau đó tiếp tục xuất ra giá trị thứ ba, vân vân, cho đến khi bạn tổng hợp nốt nhạc cuối cùng của đoạn nhạc. Và nếu bạn muốn, bạn cũng có thể có đầu vào A0. Một lưu ý kỹ thuật, những gì bạn thấy trong video sau là khi bạn thực sự tạo ra các chuỗi. Thường thì bạn lấy đầu ra tổng hợp đầu tiên này và đưa nó vào lớp tiếp theo. Vì vậy, kiến trúc mạng thực sự trông như thế đó. Vì vậy, chúng ta đã nói về nhiều đến một, một đến nhiều, cũng như một đến một. Hóa ra có thêm một ví dụ thú vị nữa về nhiều đến nhiều, đáng để mô tả, đó là khi độ dài đầu vào và đầu ra khác nhau. Vì vậy, trong ví dụ nhiều đến nhiều bạn vừa thấy, độ dài đầu vào và độ dài đầu ra phải hoàn toàn giống nhau. Nhưng đối với một ứng dụng như dịch máy, số lượng từ trong câu đầu vào, giả sử một câu tiếng Pháp, và số lượng từ trong câu đầu ra, giả sử bản dịch sang tiếng Anh, những câu đó có thể có độ dài khác nhau. Vì vậy, đây là một kiến trúc mạng Neuron thay thế, nơi bạn có thể có một mạng Neuron đầu tiên đọc câu. Vì vậy, trước tiên hãy đọc đầu vào, giả sử câu tiếng Pháp bạn muốn dịch sang tiếng Anh, và sau khi thực hiện xong, bạn sẽ có mạng Neuron xuất ra bản dịch. Như sau, y mũ của TI, và vì vậy với kiến trúc này, TX và TI có thể có độ dài khác nhau. Và một lần nữa, bạn có thể vẽ trên AZ hoặc bất cứ điều gì bạn muốn biết. Và vì vậy, kiến trúc mạng đa thức này có hai phần riêng biệt. Có bộ mã hóa, bộ này nhận các đầu vào đó, giả sử một câu tiếng Pháp. Và sau đó có bộ giải mã, bộ này sau khi đọc một câu, sẽ xuất ra bản dịch sang một ngôn ngữ khác. Vì vậy, đây sẽ là một ví dụ về kiến trúc nhiều đến nhiều. Vì vậy, vào cuối tuần này, bạn sẽ hiểu rõ về tất cả các thành phần cần thiết để xây dựng các loại kiến trúc này. Và sau đó, về mặt kỹ thuật, có một kiến trúc khác mà chúng ta sẽ chỉ nói đến trong tuần 4. Đó là các kiến trúc dựa trên cơ chế chú ý. Có lẽ không được nắm bắt rõ ràng bởi một trong các sơ đồ chúng ta đã vẽ cho đến nay. Vì vậy, để tóm tắt phạm vi rộng lớn của các kiến trúc RNN, có 1 đến 1. Mặc dù nếu là 1 đến 1, chúng ta có thể loại bỏ cái này, và cái này chỉ là một mạng Neuron chung tiêu chuẩn, thực sự không cần LNN cho điều này. Nhưng có 1 đến nhiều. Đây là tạo nhạc hoặc tạo chuỗi làm ví dụ. Và sau đó có nhiều đến 1. Đó sẽ là một ví dụ về phân loại mức độ yêu thích nơi bạn có thể muốn đọc làm đầu vào tất cả các văn bản với bài đánh giá phim. Và sau đó cố gắng tìm ra. Bạn biết đấy, họ có thích bộ phim đó hay không? Có nhiều đến nhiều. Vì vậy ví dụ nhận dạng thực thể tên mà chúng ta đã sử dụng là như thế này. Trong đó TX bằng T. Và cuối cùng có phiên bản nhiều đến nhiều khác này. Trong đó đối với các ứng dụng như dịch máy, TX và T không còn cần phải giống nhau. Vì vậy, bây giờ bạn đã biết hầu hết các khối xây dựng để xây dựng hầu hết tất cả các mạng Neuron này, ngoại trừ việc có một số điểm tinh tế với việc tạo chuỗi. Đó là những gì chúng ta sẽ thảo luận trong video tiếp theo. Vì vậy, tôi hy vọng bạn thấy từ video này rằng, bằng cách sử dụng các khối xây dựng cơ bản của LNN, đã có một loạt các mô hình rộng lớn mà bạn có thể ghép lại với nhau. Nhưng như tôi đã đề cập, có một số điểm tinh tế đối với việc tạo chuỗi, điều mà bạn cũng sẽ tự mình triển khai trong bài tập lập trình tuần này, nơi bạn triển khai một mô hình ngôn ngữ, và hy vọng sẽ tạo ra một số chuỗi thú vị hoặc một số đoạn văn bản thú vị. Vậy những gì tôi muốn làm trong video tiếp theo là đi sâu hơn vào việc tạo chuỗi. Hãy xem chi tiết trong video tiếp theo.